Ok, xong so cùng ca một gần số khăn English online rồi có YouTube SK English online anh đi dương bật to mê riêng tiết cứ English for Children để xong ở English xong đâu mà ok mê riêng tí bà mùi đó lesson 6 có bật TP để mà cần chọc tế thuộc nè cứ dừngศึกษา xoay vô lòng phí to be ta xong rồi sao ta to be mean ở bên khác ok hãy pre thầm mình yes ta lâu ní cứ dừng từ đằng từ score lòng phí rồi biệt pre rồi biệt pra ok hãy miền bên khác ok chẳng the verb to be cái giờ to be đó cứ miền am cái sự liên an đấy is are am is are đấy cứ pré bàn buồn dạng cứ chia nâu miền miền pe khá tiết ở pré đây cả nam bị pré chỉ mùi nâng quân niệm á u tô tha she is beautiful girl chẳng anh men thanh niên cứ chia oh sorry she is beautiful là niên sro sa tâm đong ok anh men thanh niên cứ sro sa đây she is beautiful ok cho mong niên sa niên sro sa tâm đong ok ta giờ mình to tiết rồi biết pra đôi chia ok em nó cứ pra cho mình ai thì học này đằng ấy nó subject trongភាសា only មានមិនទាំងអស់គឺមាន7 I you we they he she និង it ទាំងអស់នេះគេហៅថា subject pronoun គេសព្វនាមប្រធានតោះឥឡូវយើង am is are ហ្នឹងគឺប្រើជាមួយ subject មួយណា am គេនេះជាសំឡេងអានដល់គ្នា am គឺប្រើជាមួយ I are ប្រើជាមួយ you we ហើយនិង they is ប្រើជាមួយ he she និង it ok tạm toán học nữa giờ rồi biết pre đôi chia bởi dương pre ta cứ được có chia ní cứ lô tra tại vì to be ní bộ chỉ một đường nào bằng những hai pre bàn thật cứ nếu có cứ chia u thọ tha nieng chia nè chùm nuôi mà nè cái nè nhưng pra chia rồi có cứ chú cá cái chú cá dương ai pra là ngày mình chú cá thế dương ai pra từng pi các bạn này cứ chia pra các bạn này she is a business woman okay she is a business woman chẳng cái này is chỉ gì sắp to be bộ chỉ muốn nâng business woman nâng cái noun okay cứ pra tha nè cứ đâu cứ chia này ok bây giờ chia cái này này của bạn này ok một tiết từ đấy là cứ nhưng pra cho mùi he mà đòn subject này cứ pra cho mùi he chẳng đọc này đang ấy is pra cho mùi he she it chẳng còn chỉ group pad mà nè ok he is a doctor he is a doctor okay yang còn chỉ group bạn nè ok đọc nên pin na để cái pre thầm miên pé để pre thầm miên cứ đòi rạp na to be bầu chỉ mùi nâng h nên ta bầu chỉ mùi nâng u nữa nè cứ pre thầm miên này u thong tha she is 23 years old she is 23 years old chẳng cái này ní is cái này ní anh em ta cứ chia để cứ pretamian ní ayu ní 23 ní chẳng niên miên ayu 1 hay 3 năm ok tả lấy dương pra miên tiền đấu ok được chia I am
33 years old I am 33 years old ខ្ញុំមានអាយុ33ឆ្នាំអូខេហ្នឹងតើនៅពេលណាគេប្រែថានៅ to be ពេលដែលប្រែថានៅលុះត្រាវិបូកជាមួយនឹង preposition គ្នាអូខេឧទាហរណ៍ថាដូចជានាងនៅផ្ទះអញ្ចឹង she is at home at នឹង preposition she is at home អូខេប្រែថានាងនៅផ្ទះអូខេ at នឹងនៅឯនេះ to be នឹងអត់ប្រែទេគឺប្រែថានៅហ្នឹង she is at home អូខេនាងនៅផ្ទះ she is at home តទៀតអូខេមួយទៀតនៅដដែលគឺគាត់នៅក្រោមដើមឈើអញ្ចឹង under នឹងនៅក្រោមអូខេ is យើងនៅពេលហ្នឹងពេល position ហ្នឹងគឺវាត្រូវការ to be ហ្នឹងដដែលអញ្ចឹងគឺនៅក្រោមអូខេនៅតែមានន័យនៅមានពាក្យថានៅដដែលនៅក្រោមអូខេ under ហ្នឹងអញ្ចឹង he is under the tree he is under the tree he is under the tree តើគ្នាគាត់នៅក្រោមដើមឈើអូខេតើយើងមើលទាំងអស់គ្នានៅក្នុងនេះគឺ boy ណា boy ក្មេងប្រុសឧទាហរណ៍យើងមើលឧទាហរណ៍បង្កើតប្រយោគទាំងអស់គ្នាណាដោយប្រើកិរិយាសព្ទ to be គេឧទាហរណ៍ខ្ញុំជាក្មេងប្រុសម្នាក់អញ្ចឹង I am a boy I am a boy អញ្ចឹង am នេះ to be ប្រើជាមួយ I គេណា I am a boy អូខេខ្ញុំជាក្មេងប្រុសម្នាក់អញ្ចឹងយើងប្រែថាជាឬក៏គឺជានឹងលុះត្រាតែ to be បូកជាមួយនឹង noun ឃើញណាគេ boy នឹងគឺជា noun girl ក្មេងស្រីខ្ញុំជាក្មេងស្រីម្នាក់ I am a girl I am a girl អូខេហ្នឹងហើយ am នឹងគឺ to be ដែរ girl នឹងជា noun បូកជាមួយនឹង I am a girl អូខេតទៀតអូខេ boy ដែលក្មេងប្រុសអញ្ចឹងអ្នកជាក្មេងប្រុសម្នាក់ you are a boy you are a boy ហេតុអីបានជា you ឲ្យដាក់ a boy ទៀតអូខេដោយសារ you នេះគឺវាជា you ឯកវចនៈគេប្រែថាអ្នកណាអញ្ចឹង you to be គឺប្រើមិនអាចប្រើ am ទៀតទេគឺប្រើ are អូខេsubject ដែលប្រើជាមួយ are បានគឺមាន you we ហើយនិង they អូខេណាអញ្ចឹង you are a boy នេះជាក្មេងប្រុសម្នាក់ girl ក្មេងស្រីទៀតហើយអូខេ you are a girl អ្នកជាក្មេងស្រីម្នាក់អូខេ you are a girl អូខេឥឡូវយើងប្រើ man អូខេ man បុរសគាត់ជាបុរសម្នាក់ he is a man អូខេគាត់ជាបុរសម្នាក់អញ្ចឹង is កន្លែងនេះអូខេបូកជាមួយនឹង noun នេះ to be បូកជាមួយ noun ប្រែថាជាឬក៏គឺជាអញ្ចឹង subject របស់វាគឺប្រើជាមួយ he អូខេ he is a man អូខេ he is a man មួយទៀត woman អូខេ woman ស្ត្រីនាងជាស្ត្រីម្នាក់ she is a woman អូខេអូខេបន្តទៀតដូចជា cat អូខេ cat អូខេ cat ឆ្មាវាគឺជាឆ្មាមួយក្បាលឥឡូវយើងប្រែគឺជាមកទាំងអស់ហ្នឹងក៏បានដែរអូខេនឹង to be នេះគេបូកជាមួយនឹង noun ដដែលអូខេឃើញដែរបងប្អូន to be នេះ is គឺបូកជាមួយនឹង he she it នេះ it នេះអូខេ
it is a cat វាជាឆ្មាមួយក្បាល bottle អូខេ bottle 10 អូខេវាគឺជា10មួយ it is a bottle it is a bottle ក្បាល bottle ក្បាល it is a bottle អូខេចឹងចប់ប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនគ្នាអរគុណសម្រាប់ការតាមដាននៅក្នុងមេរៀននេះអូខេកម្រិតទី2ហើយអរគុណមែនតើហើយជួបគ្នាគេនៅវីដេអូក្រោយៗទៀតអរគុណ